Chào mừng các bạn đã trở lại với kênh Hàn Quốc Lý Thú. Ở bài này chúng ta sẽ dịch bài 2 phần 1 gia đình ở Hàn Quốc mang những cái nét đặc trưng như thế nào. Thì trước tiên chúng ta hãy cùng nghe qua đoạn văn. 한국에서 결혼은 보통 30대 전후의 연령대에서 이루어지는데, 최근 들어 결혼하는 연령이 점점 높아지고 있다. 대체로 신랑의 나이가 신부보다 2살에서 4살 정도 더 많으며, 자녀는 보통 1명에서 2명 정도를 낳는다. Ở đoạn văn này chúng ta có từ vựng như sau. Yeonleong là độ tuổi. Ở đây chữ Yeonleong này cũng là độ tuổi, nhưng mà thêm chữ the là đơn vị của nó là tính theo 10 năm. Ví dụ như là Samsip là từ khoảng 30 cho tới 39 tuổi, là trong cái khoảng độ đó. Si Lăng là chú rể, Sinpu là cô dâu. Tháng Việt của chúng ta là Tân Lang và Tân Phụ đó các bạn. Ở đoạn văn này chúng ta dịch như sau. Ở Hàn Quốc, việc kết hôn thường thì được tiến hành trong cái độ tuổi khoảng trước đến sau 30. Dạo gần đây, độ tuổi kết hôn đang dần dần tăng lên. Nhìn chung, tuổi của chú rể sẽ hơn cô dâu khoảng 2 đến 4 tuổi, và con cái thì để ra khoảng từ 1 đến 2 đứa. Chúng ta đến đoạn văn tiếp theo. 한국에서는 공부나 취업을 위해서 자녀가 부모로부터 독립하여 살아야 하는 경우를 제외하고는 대체로 결혼할 때까지 부모와 자녀가 함께 사는 것이 일반적이다. Ở đoạn văn này chúng ta dịch như sau. Ở Hàn Quốc thì ngoài cái trường hợp con cái phải sống độc lập khỏi bố mẹ cho cái việc học hay là làm việc, thì nhìn chung cái việc mà con cái sống cùng với bố mẹ cho đến khi kết hôn đó là chuyện thường. Chúng ta qua đoạn văn tiếp theo. 과거에는 한국에서도 자녀를 3명에서 5명 정도씩 많이 낳아 키우는 모습을 흔히 볼 수 있었다. 자녀들 중 첫째 아들인 장남은 결혼 후에도 부모와 같이 사는 경우가 많았고, 다른 자녀들은 결혼 전까지는 부모와 같이 살다가 결혼 후에는 독립하여 사는 경우가 많았다. Ở đây chúng ta có từ vựng như sau. Trạng từ Hinh Ly là thường thường hay, Chăng Nam là trưởng nam. Chúng ta dịch như sau. Thì trước kia ở Hàn Quốc cũng thường có thể thấy những cái hình ảnh mà sinh rất là nhiều đứa con, khoảng từ 3 đến 5 đứa. Và có rất nhiều trường hợp trưởng nam là đứa con trai mà đầu tiên trong những đứa con, thì sau khi kết hôn cũng sống cùng với bố mẹ. Những cái đứa con khác thì cũng có nhiều trường hợp những đứa con khác thì đến trước khi kết hôn thì sống cùng với bố mẹ, nhưng sau khi đó thì lại sống độc lập, 통립하다 là độc lập. Chúng ta đến với đoạn tiếp theo. 물론 반드시 장남만 부모님을 모시고 살아야 했던 것은 아니다. 필요한 경우에는 여러 자녀들이 함께 부모님을 모시고 살기도 했다. 그래서 한 집에 조부모, 부모, 자녀 등 여러 세대의 가족이 같이 모여 사는 대가족 형태를 많이 볼 수 있었다. Ở đây chúng ta có chữ Mosita là phụng dưỡng. Chúng ta dịch như sau. Dĩ nhiên không phải là chỉ có trưởng nam mới phải sống và phụng dưỡng bố mẹ. Trong những trường hợp cần thiết thì một vài đứa con cũng có thể sống chung và phụng dưỡng bố mẹ. Vì vậy có thể thấy rất nhiều cái kiểu mà đại gia đình mà những gia đình có nhiều thế hệ cùng chung sống với nhau trong một nhà, như là ông bà, bố mẹ, con cái. Chúng ta qua đoạn văn tiếp theo. 그런데 산업화가 빠르게 진행되고 큰 도시에 회사와 학교 등이 많이 생기면서 취직이나 공부 등을 위해 일찍부터 부모와 떨어져 생활하는 자녀들이 많아졌다. Ở đây chúng ta có chữ xin nên thuê tài là được tiến triển, 산업화 là công nghiệp hóa. Nhưng mà công nghiệp hóa thì diễn ra nhanh chóng và xuất hiện nhiều trường học, công ty ở đô thị lớn. Để phục vụ cho việc học hay là đi tìm việc
thì những đứa con phải sống xa bố mẹ từ rất sớm đang nhiều lên. Chúng ta qua đoạn văn tiếp theo. 또한 부모와 자녀 간에 서로 간섭하거나 부담을 주는 것을 원치 않아서 장남들도 결혼한 이후에 부모를 모시고 사는 경우가 크게 줄어들었다. Ở đây chúng ta có từ kansopada là can thiệp, phù thăm là gánh nặng. Chúng ta dịch hơn nữa giữa bố mẹ và con cái vì không muốn mang đến gánh nặng hay can thiệp lẫn nhau. Nên cái trường hợp mà những trưởng nam sau khi kết hôn sống và phụng dưỡng bố mẹ thì giảm đi rất là lớn. chúng ta qua đoạn tiếp theo. 그래서 요즘에는 대가족 대신 부모와 미혼 자녀가 함께 사는 핵가족의 모습을 주로 볼 수 있다. 또한 젊은 사람들 중에는 공부나 1등을 하는 과정에서 결혼을 미루거나 아예 하지 않는 경우도 적지 않다. Ở đây chúng ta có chữ mi hôn là chưa kết hôn. Hekachok là gia đình mà gồm bố mẹ và con cái chưa kết hôn sống chung với nhau. Ở đây chúng ta dịch vì vậy dạo gần đây có thể thấy chủ yếu hình ảnh những gia đình mà chỉ có bố mẹ và những đứa con mà chưa kết hôn sống chung với nhau thay cho đại gia đình. Hơn nữa, trong những người trẻ hiện nay á, thì trong quá trình mà học hành hay là đi làm thì kéo hoãn lại cái việc kết hôn hay là hoàn toàn không có kết hôn thì cái trường hợp này cũng không hề nhỏ. chúng ta qua đoạn văn tiếp theo. 또한 결혼을 하더라도 자녀를 낳지 않고 살겠다는 사람들이 많아지면서 홀로 사는 1인 가구나 부부만 사는 경우도 늘어나고 있다. Ở đây chúng ta có từ holo là một mình đơn lẻ đơn độc, chúng ta chuyển sau. Mặt khác, cùng với những người mà dù đã kết hôn cũng không sinh con cái mà sống như vậy đang dần tăng lên, thì cái gia đình mà chỉ có một người sống một mình hay là chỉ một cặp vợ chồng sống với nhau, cái trường hợp này thì cũng đang tăng lên. Thì bài 2 phần 1 của chúng ta tới đây là kết thúc. Cảm ơn các bạn đã ủng hộ trang Hàn Quốc Lý Thú. Các bạn có thể tự tập dịch lại để học từ vựng và nhớ lâu hơn. Để theo dõi nhiều bài học hơn thì các bạn vào link Facebook sau. Hay là học thêm ngữ pháp từ vựng thì các bạn có thể vào web Hàn Quốc Lý Thú. Và bây giờ chúng ta hãy cùng nghe lại toàn bộ bài hôm nay. 한국의 가족은 어떤 특징을 띠고 있을까? 한국에서 결혼은 보통 30대 전후의 연령대에서 이루어지는데 최근 들어 결혼하는 연령이 점점 높아지고 있다. 대체로 신랑의 나이가 신부보다 2살에서 4살 정도 더 많으며 자녀는 보통 1명에서 2명 정도를 낳는다. 한국에서는 공부나 취업을 위해서 자녀가 부모로부터 독립하여 살아야 하는 경우를 제외하고는 대체로 결혼할 때까지 부모와 자녀가 함께 사는 것이 일반적이다. 과거에는 한국에서도 자녀를 3명에서 5명 정도씩 많이 낳아 키우는 모습을 흔히 볼 수 있었다. 자녀들 중 첫째 아들인 장남은 결혼 후에도 부모와 같이 사는 경우가 많았고, 다른 자녀들은 결혼 전까지는 부모와 같이 살다가 결혼 후에는 독립하여 사는 경우가 많았다. 물론 반드시 장남만 부모님을 모시고 살아야 했던 것은 아니다. 필요한 경우에는 여러 자녀들이 함께 부모님을 모시고 살기도 했다. 그래서 한 집에 조부모, 부모, 자녀 등 여러 세대의 가족이 같이 모여 사는 대가족 형태를 많이 볼 수 있었다. 그런데 산업화가 빠르게 진행되고 큰 도시에 회사와 학교 등이 많이 생기면서 취직이나 공부 등을 위해 일찍부터 부모와 떨어져 생활하는 자녀들이 많아졌다. 또한 부모와 자녀 간에 서로 간섭하거나 부담을 주는 것을 원치 않아서 장남들도 결혼한 이후에 부모를 모시고 사는 경우가 크게 줄어들었다. 그래서 요즘에는 대가족 대신 부모와 미혼 자녀가 함께 사는 핵가족의 모습을 주로 볼 수 있다. 또한 젊은 사람들 중에는 공부나 1등을 하는 과정에서 결혼을 미루거나 아예 하지 않는 경우도 적지 않다. 또한 결혼을 하더라도 자녀를 낳지 않고 살겠다는 사람들이 많아지면서
홀로 사는 1인 가구나 부부만 사는 경우도 늘어나고 있다.